Và các bạn quan sát xem đèn led của tôi sẽ sáng và tắt trong thời gian là 2 giây, và cái chương trình này sẽ lặp lại mãi. Chào các bạn, kể từ video này trở đi chúng ta sẽ bắt đầu khai thác các tập lệnh lập trình trong Arduino. Thì trong video này tôi sẽ giới thiệu cho các bạn lệnh Digital Write. Thì đối với lệnh Digital Write này sẽ cho phép chúng ta xuất cái tín hiệu ngõ ra của Arduino, tức là các cái chân số ở mức 0 và mức 1, có nghĩa là mức 5V hoặc là 0V. Thì để chúng ta có thể đấu dây và điều khiển cho đèn led sáng theo cái mức điện áp cao hoặc điện áp thấp, thì chúng ta cần phải xác định được các cực tính của các thiết bị. Ví dụ như trong bài tập này tôi sẽ điều khiển ngõ ra của đèn led ở với ngõ ra của Arduino là mức cao, tức là 5V. Như vậy trên đèn led sẽ có hai cái chân là chân âm và chân dương. Thì cho thấy là chân dài là chân dương và chân ngắn là chân âm. Do đó để cho đèn led có thể phân cực thuận và dẫn được sáng được, thì chúng ta phải xuất cái ngõ ra 5V và nối cái nguồn 5V dương vào cái chân dương của đèn led. Chân còn lại của đèn led chúng ta sẽ nối về chân âm của Arduino. Bên cạnh đó, nếu như chúng ta điều khiển ngõ ra của Arduino là mức thấp và chúng ta mong muốn cho đèn led sáng, thì chúng ta cần phải xác định cực tính của đèn led. Như vậy khi mà ngõ ra của Arduino xuất ra 0V thì chúng ta sẽ đưa vào cái chân âm của đèn led. Chân dương còn lại của đèn led chúng ta sẽ đưa về cái nguồn 5V của Arduino, và chúng ta sẽ gắn thêm một cái điện trở để giảm cái điện áp đặt lên đèn led là 2V so với cái nguồn điện áp là 5V. Đây, bây giờ chúng ta sẽ đi tiến hành vào lập trình trên phần mềm Arduino. Đầu tiên chúng ta phải khai báo cái chân được sử dụng ở trong chương trình này. Thì chúng ta thấy rằng là trong chương trình này chúng ta sẽ dùng cái ngõ ra của Arduino để điều khiển một đèn led, và chân này là chân số 10. Do đó chúng ta cần khai báo chân số 10 ở trong chương trình Arduino. Thì chúng ta sẽ gõ là in, đây là kiểu dữ liệu integer. Tiếp theo là chúng ta sẽ đặt tên là led. Về việc đặt tên và cái kiểu dữ liệu tôi đã thực hiện hướng dẫn ở bài tập trước, các bạn có thể quay lại để xem, để hiểu rõ hơn về cách đặt tên và biến trong Arduino. Chúng ta sẽ gán cái chân này là chân số 10. Như vậy chúng ta đã khai báo xong chân sử dụng. Tiếp theo là chúng ta cần thiết lập chức năng cho nó là ngõ vào hay là ngõ ra. Thì bài tập của chúng ta là ngõ ra để điều khiển cho một đèn led sáng. Như vậy chúng ta sẽ thực hiện gõ von setup và mở ngoặc tròn, đóng ngoặc tròn lại và enter xuống. Chúng ta sẽ tiếp tục mở dấu ngoặc nhọn và tất cả các chương trình chúng ta khai báo các cái chức năng sẽ nằm ở trong cái dấu ngoặc này ha. Thì bây giờ để khai báo một cái chân có chức năng là ngõ vào hay là ngõ ra, thì chúng ta cần khai báo một cái lệnh có tên là pin mode. Các bạn lưu ý khi các bạn gõ đúng nó sẽ xuất hiện chữ màu cam như thế này. Chúng ta sẽ mở ngoặc tròn. Tiếp theo chúng ta sẽ lấy cái chân hoặc là cái tên biến được gán cái giá trị chân đó để đưa vào phần khai báo. Ở đây tôi gõ tên lại là led. Các bạn lưu ý là chúng ta phải gõ tên giống như cái tên mình đã khai báo ở đây, hoặc các bạn có thể copy để dán xuống, dấu phẩy. Tiếp theo ngõ ra thì chúng ta gõ là output, đóng ngoặc lại và kết thúc bằng dấu chấm phẩy. Như vậy chúng ta đã khai báo cái chân led này là cái ngõ ra ha. Rồi giả sử như chúng ta muốn đọc tín hiệu ngõ vào và cái led này là một ngõ vào, chúng ta chỉ cần gõ lại là input đó. Nhưng bài này thì chúng ta đang sử dụng là ngõ ra, chúng ta gõ output. Và các bạn lưu ý khi bạn gõ output mà nó không màu xanh như thế này thì chúng ta đã gõ sai ha. Ví dụ tôi gõ thêm một dấu chấm nữa, một chữ E nữa, thì các bạn thấy là nó chuyển sang màu đen ha. Rồi như vậy là chúng ta đã khai báo xong cái chân số 10 là một cái chân được sử dụng là ngõ ra của Arduino. Tiếp theo chúng ta sẽ đến cái chương trình chính, đó là chương trình cho phép chạy. Chương trình sẽ chạy và nằm tất cả trong cái von loop này.
chúng ta sẽ mở ngoặc nhọn ra. Và bây giờ chúng ta mong muốn là khi chúng ta bật chương trình lên thì đèn led này sẽ sáng, sau đó tắt, sáng 2 giây, sau đó thì tắt 2 giây và sáng 2 giây, và lặp lại liên tục. Như vậy chúng ta sẽ dùng cái hàm mà chúng ta đã khai báo lúc nãy, đó là digital bright và cái mức 2 sẽ gọi là digital bright. Các bạn gõ đúng thì nó sẽ xuất hiện màu cam và chúng ta mở ngoặc ra và chúng ta lấy cái led này và chúng ta gắn lại mức 2, kết thúc là dấu chấm phẩy. Như vậy sau khi bật lên thì đèn led sẽ sáng ngay và chúng ta mong muốn đèn led này sáng trong 2 giây thì sẽ tắt, thì chúng ta sẽ gõ là delay, và cái thời gian trì hoãn bao lâu thì chúng ta sẽ gõ vào như thế. Thì cái thời gian mà chúng ta gõ vào đó là được tính là mili giây. Do đó chúng ta muốn đèn này sáng trong vòng 2 giây thì chúng ta delay 2000, tức là 2000 mili giây, và thực hiện dấu chấm phẩy để kết thúc. Tiếp theo chúng ta sẽ cho đèn tắt digital bright, và cái đèn led này là mức thấp và kết thúc. Tiếp theo chúng ta sẽ delay tiếp 2000 chấm phẩy. Như vậy sau khi thực hiện tới cái lệnh này thì nó sẽ quay lại thực hiện từ đầu, và nó làm lặp lại như vậy mãi mãi Thì bây giờ để cho chương trình chạy thì chúng ta sẽ tiến hành biên dịch xem chương trình mình có báo lỗi hay không, bằng cách là bấm vào nút biên dịch ở đây, và tôi sẽ đặt tên đây là bài tập digital bright, và tôi sẽ đính kèm cái source code của bài này ở dưới phần mô tả của video. Các bạn có thể tải về để kiểm tra và chạy thử Và tôi đặt tên là bài 6 digital bright. Rồi, các bạn thấy bây giờ chương trình chúng ta biên dịch không có cái dòng màu cam nào cả. Đó là chương trình chúng ta viết không có lỗi. Nếu như có lỗi thì sẽ xuất hiện màu cam Thì bây giờ tôi sẽ tiến hành đi đấu nối phần cứng cho Arduino thực tế và nạp chương trình vào để chúng ta theo dõi. Chào các bạn. Thì bây giờ chúng ta sẽ cắm cái Arduino vào. Thì khi chúng ta cắm Arduino vào trong máy tính, chúng ta phải kiểm tra xem cái Arduino của chúng ta sẽ kết nối tới cổng nào của máy tính bằng cách là chúng ta gõ chữ Device Manager. Thì chúng ta bấm vào port com và chúng ta thấy là cái module Arduino của tôi được đấu vào chân COM 5 của máy tính. Do đó chúng ta sẽ vào tool và chọn cái port com là cái COM 5, và cái module của tôi là module Arduino Uno. Rồi bây giờ tôi sẽ biên dịch lại lần nữa xem có lỗi hay không. Rồi nếu như không có lỗi thì bây giờ tôi sẽ đi cắm dây vào phần cứng cho Arduino thực tế. Bây giờ tôi sẽ sử dụng một cái con điện trở 220 ohm và một con đèn led là 2V. Thì bây giờ chúng ta sẽ phải phân cực âm và cực dương cho đèn led. Rồi như vậy thì bây giờ tôi sẽ cắm cái ngõ ra của Arduino, đó là chân số 10 mà tôi đã khai báo chân số 10. Và chân số 10 này tôi sẽ đưa lên trên cái test board bất kỳ các bạn Rồi cái chân test board còn lại tôi sẽ nối tới con điện trở 220 ohm. Rồi tiếp theo là tôi sẽ nối con đèn led. Như vậy cái ngõ ra của Arduino là cực dương, thì tôi sẽ nối cái cực dương tới cái đèn led và con điện trở tới đèn led
Rồi, như vậy cái chân còn lại của LED tôi sẽ đưa về chân GND của Arduino. Rồi, bây giờ tôi sẽ tiến hành nạp chương trình vào cho Arduino hoạt động. Tôi sẽ bấm vào Upload. Và các bạn quan sát xem đèn LED của tôi sẽ sáng và tắt trong thời gian là 2 giây, và cái chương trình này sẽ lặp lại mãi cho đến khi chúng ta tắt nguồn. Rồi, như vậy là bài tập ngày hôm nay của tôi hướng dẫn cho các bạn sử dụng cái lệnh Digital Bright đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi. Mời các bạn đón xem tập tiếp theo. Xin chân thành cảm ơn.